Xin được mời toàn thể cô bác anh chị, chúng ta sẽ cùng đến với bài thơ của tác giả Vũ Song với nhan đề Phố Cảng Xuân Sang. Xin mời quý vị cùng lắng nghe. Mời em về thành phố Cảng Sang Xuân, đào phai thăm ngỡ ngàng hồng phố nhỏ. Xin được cảm ơn bài thơ của tác giả Vũ Song rất nhiều.